Đến đây nào Jinny-chan, hãy dùng chút đồ ngọt đi. Cô có thể ở đây với ta mãi mãi. Kanato cười tê tét miệng một cách đáng sợ, bật ra những tiếng cười khúc khích nổi da gà và ôm chặt con gấu bông của mình. Để sau đi, tôi vừa nói vừa chạy vòng qua anh ấy để cố gắng bắt kịp Yui. Khi chạy, tôi lướt ngang qua một chiếc điện thoại đời cũ bị cắt dây. Sau đó, tôi đâm thẳng vào người nào đó. Theo đúng nghĩa đen, tôi úp mặt vào ngực ai đó. Tôi nhìn lên và bắt gặp ánh mắt của tên biến thái, là anh chàng đội mũ mà tôi gặp trước đó, Zaito. Tôi khẽ gầm gừ và lùi lại. Jinny-chan, em nên đi đứng cẩn thận chứ, có thể em sẽ đâm trúng ai đó đấy. Để tôi yên, tôi cầu nhau. Jinny-chan có mùi thơm quá, Zaito nói và ôm lấy eo tôi, kéo sát vào người anh ấy. Tôi cố gắng thoát khỏi vòng tay anh ấy nhưng anh ấy quá khỏe. Đừng chống cự nữa, Jinny-chan, hãy tận hưởng đi, Zaito nói và nhìn xuống tôi. Tôi ngước nhìn anh ấy, những suy nghĩ lướt qua trong đầu, tự hỏi làm cách nào để thoát khỏi tình huống này. Có lẽ anh không thích tôi đâu, máu của tôi có vị rất tệ, tôi nói và cố gắng lùi lại, thoát khỏi vòng tay anh ấy. Cha, sao mà biết được ngon hay không nếu không nếm thử chứ? Anh ta cúi mặt xuống cổ tôi. Tôi cảm nhận được hơi thở nóng hổi của anh phả vào cổ mình và ngay lập tức tôi phản ứng lại. Không, tôi hét lên, húc đầu vào mặt anh ta. Ngạc nhiên trước sự tấn công bất ngờ, anh thả tôi ra và tôi bỏ chạy. Tôi chạy vào tiền sảnh và thấy Yui đang bị Azato ghim vào tường. Azato mở miệng và dựa vào cổ Yui. Trước khi Azato kịp hút máu Yui, tôi tuột chiếc giày màu đen của mình ra và phi thẳng vào đầu anh ta. Ai ra, Azato kinh ngạc trước cú đánh bất ngờ và thả Yui ra. Chạy đi, Yui, tôi hét lên. Cô ấy chạy nhanh theo hiệu lệnh của tôi khiến tôi thở phào nhẹ nhõm. Ngươi dám, Azato gầm gừ, bước những bước chân nặng nề về phía tôi. Tôi lùi lại khi anh ấy đến gần và va vào thứ gì đó sau lưng tôi. Tôi quay đầu lại thì nhìn thấy Zaito, anh ta mỉm cười và nắm lấy cổ tay tôi. Tôi nhìn về phía trước thì thấy Azato đang nở nụ cười nham hiểm. Thôi xong, tôi đã mắc kẹt ở giữa hai con ma cà rồng. Cả hai đang cười khúc khích và tôi cảm thấy họ đang tiến lại gần tôi hơn. Akanato-san, tôi đang tìm anh đấy. Tôi muốn hỏi Yui xem cô ấy có muốn ăn một chút đồ ngọt cùng chúng ta không? Tôi chấp nhận lời mời của anh rồi đấy. Tôi buột miệng. Ta biết cô muốn ăn tráng miệng cùng ta mà Jinny-chan. Ngay cả khi cô không muốn, ta cũng sẽ ép cô thôi. Kanato mạnh tay kéo tôi ra khỏi hai người anh trai. Tôi quay lại nhìn thì thấy cả hai đều đang tỏ thái độ khó chịu. Nhưng thứ tôi chú ý là chiếc giày của tôi bị bỏ lại trên mặt sàn. Khi chúng tôi đi lên lầu để đến phòng Kanato, Zaito nói. Kanato-kun, cậu không chia sẻ với chúng tôi à? Zaito nói, cố gắng nắm lấy bàn tay còn lại của tôi, nhưng tôi đã rút tay lại trước khi anh ấy có thể chạm vào. Ta không thích chia sẻ, Kanato đáp, trừng mắt đe dọa anh trai mình. Tôi đã đi theo Kanato, người nắm chặt tay tôi, mong là Jinny-chan vẫn ổn. Tôi thật tồi tệ khi bỏ chạy, cô ấy luôn là người kéo tôi ra khỏi những phiền phức. Ước gì tôi có thể mạnh mẽ giống cô ấy, luôn lạc quan trong những tình huống tồi tệ nhất. Tôi ước mình không còn là gánh nặng của Jinny-chan nữa.